về Long An quê em rung lúa ngàn, bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An dấu yêu của Quỳnh Quang Vũ xin chào các anh chị các bạn. Hiện tại Vũ đang đứng ở cánh đồng huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An. Trước mặt các bạn là cái con Yanmar 82V. Trời bữa nay nó u ám, mới vừa mới lắm lắm. Nhanh lắm mình không theo kịp các bạn. Vũ đứng nữa chạy vào luôn. AW82V. Mà các bạn là cái cốc này. Đây là cái cần bưởi. Đây mấy cái trồng một con trang. Đây, cây này để tưới tự động này. Bưởi rất đẹp. Đó, những từ bờ cam này có cảnh cắt lúa rất là đẹp các bạn. Đó là chủ ruộng hết. Mưa các bạn. Yanmar 82V. Đó, lên cái hơi như đã. Các bạn thông cảm trời mùa
xưa mình muốn quay gần gặt lúa cho các bạn xem. Dân dân đang than lúa đứng không, nó hạ thế luôn, chạy tới nghe cái hơi nữa kìa. Các chị các bạn nghe cái hơi không? Đó. Cái con dân Yamaha này người ta có chế một cái ống này sao để hứng lúa lừng kìa. Đó, cái bao treo trắng trắng sao em chưa cần gần cái anh cọc lúa. Cầu lúa hồi nãy ngồi gốc cây về ra quân rồi đó. Hai người tài xế vừa lái cầu lúa vừa vác lúa luôn, vừa khiêng lúa luôn. Đấy. Là khiêng lên cái con hơi 1, 2, 3 hiện xong. Đó là con cái con chủ đồ. Kêu lúa, cầu lúa đó. Cái thanh niên nữa ra làm gì được. Yamaha 82W 882V cắt lúa Tân Thạnh Long An các bạn. Cánh đồng này nó cũng mới mở đây. Này cái hơi Yamaha chạy ngày sướng. Lúa ra thịt trơn các bạn. Sướng. Thích xem dân này cắt lúa, nghe cái hơi nó ồn ào. Chạy qua. Đã. Bên là còn hơn. Lái tiếp đó, cột chu đồ dắt bao ra. Thấy dàn mà
video của anh Vũ tới đây cũng kết thúc. Cảm ơn các chị khách hàng đã theo dõi. Xin gặp lại video sau. Mình chờ lúa cho đủ rồi cắt luôn. Mừng ghê rất là đẹp.